và mỗi lần thực hiện đều đạt đến trình độ đầy thử thách. Chỉ với 2 tay và một chiếc chân mạnh mẽ, anh có thể dựng nhà cây trên ngọn cây cao hàng chục mét. Không gian bên trong rộng rãi, khi đói còn có thể nướng một miếng thịt ba chỉ thật to. Người thanh niên trước mắt chúng ta chính là anh chàng một chân. Lúc này anh đang leo lên một thân cây cao sừng sững. Dù chỉ còn một chân, nhưng leo cây với anh dường như chẳng phải khó khăn gì. Nhờ vào sức mạnh phần thân trên và đôi tay, cùng chân còn lại mà bám chắc, anh leo lên đỉnh, ngắm toàn cảnh làng mạc và núi non bên dưới. Rồi cuối cùng cũng đến được ngọn cây, nơi mà anh dự định dựng nên căn nhà cây tiếp theo. Trước khi bắt đầu xây dựng, anh lại leo xuống. Đầu tiên, anh dự định làm một chiếc thang thật dài, nên cần 2 thân cây vừa dài vừa thẳng. Sau khi loại bỏ hết cành lá thừa, anh nhảy lò cò, vác chúng trở lại địa điểm đã chọn. Vì quá mệt nên anh thở dốc từng hơi nặng nhọc. Dù sao thì công việc nặng nhọc như vậy, ngay cả với người bình thường cũng không dễ dàng gì. Sau khi uống vài ngụm nước lá, anh lại tiếp tục thu gom nguyên liệu. Anh bắt đầu đục lỗ trên đỉnh thân cây, mỗi đoạn đều phải có một lỗ đục như vậy. Tiếp đó là chuẩn bị các đoạn tre nhỏ với kích thước phù hợp. Sau khi chuẩn bị xong thì bắt đầu tiến hành lắp ráp thang. Từng đoạn tre được đưa vào đúng các lỗ đục, mỗi thanh đều được lắp chắc chắn vào vị trí. Sau khi hoàn thành chiếc thang thì nó lại vô cùng nặng nề. Anh phải dốc hết sức mới cố định được thang vào thân cây. Khi đảm bảo đã chắc chắn, anh mới bắt đầu leo lên. Việc leo lên bằng chính chiếc thang này cũng đồng nghĩa với việc anh đã vượt qua bước đầu tiên. Sau đó, anh tiếp tục thu gom các vật liệu, rồi lò cò leo lên thang như đi trên đất bằng. Đầu tiên, anh cố định 2 thanh gỗ bằng đinh, tạo thành phần khung sàn nền của căn nhà. Tiếp theo, anh chẻ đôi các khúc tre và cẩn thận loại bỏ hết mấu. Xử lý xong thì lại vác từng bó nhỏ, ì ạch leo lên thang. Anh bắt đầu lắp các tấm tre lên phần sàn nhà, dùng đinh cố định từng tấm lại chắc chắn, tạo thành một mặt sàn vuông vức và hoàn chỉnh. Vì nhà dựng trên ngọn cây nên phải chống chịu được gió lớn, nên anh chọn các khúc gỗ to để làm cột trụ. Tổng cộng cần dựng 4 cột như vậy. Sau khi phần khung cơ bản đã hoàn thiện, anh tiếp tục xử lý phần tre còn lại. Nhìn vẻ ngoài của anh cũng đủ hiểu rằng anh là một người chất phác, cần cù và giản dị. Khi những tấm tre được xử lý xong, anh lại đi về để vận chuyển chúng lên cây. Rồi bắt đầu lắp từng tấm tre lên để làm tường. Lúc này, có thể nghe rõ tiếng gió rít dữ dội trên ngọn cây. Toàn bộ phần tường đều được lắp đặt theo kiểu đan xen từng tấm tre lại với nhau. Đồng thời anh cũng trở lại vị trí để lắp cửa sổ, vừa giúp mở rộng tầm nhìn, lại có thể ngắm trọn vẹn cảnh núi non hùng vĩ. Phần còn lại là phần mái nhà cần được hoàn thiện. Với sức bền và thể lực hơn người, anh mới có thể hoàn thành được công đoạn thu gom nặng nhọc này. Sau đó anh tiếp tục xử lý số tre còn lại. Đối với những công đoạn này, anh đã quá quen thuộc. Tiếp theo, anh bắt đầu dựng phần mái nhà, áp dụng cách lợp ngói theo từng lớp, lắp từng hàng lớp dưới trước rồi mới đến lớp trên. Lúc này, phần mái nhà gần như đã hoàn tất. Nhưng nếu trời bất chợt đổ mưa, liệu có chắn mưa được hay không khi mà 4 bề đều thông thoáng như vậy? Trời cũng bắt đầu tối dần. Trong bóng tối, anh vác một bao đất lên vai, cẩn thận trèo lên thang một cách chậm rãi. Anh đổ đất lên phần sàn đã dựng sẵn phía trên. Nhìn từ bên ngoài, ánh đèn hắt ra tạo cảm giác ấm cúng lạ thường. Anh nhóm lửa và chuẩn bị nguyên liệu để nấu bữa tối. Lần này cuối cùng anh cũng được ăn thịt rồi. Thịt ba chỉ béo nhưng không ngấy, nướng trên lửa trại thơm phức, bắt đầu rỉ mỡ xèo xèo khiến ai nhìn cũng thèm. Anh đã làm việc cả ngày dài, giờ đây bụng đã đói cồn cào. Anh ăn một cách ngon lành, ngấu nghiến từng miếng thịt mỡ. Chắc phần còn lại anh cũng chẳng nuốt nổi nữa đâu. Sau khi ăn uống no nê, anh có thể yên tâm chìm vào giấc ngủ thật ngon. Ngày mai khi thức dậy, anh sẽ tiếp tục dựng thêm một ngôi nhà đầy mơ ước. Trong giới xây dựng hoang dã, tôi chỉ nể phục anh chàng chân tật này. Dù cơ thể không lành lặn nhưng ý chí của anh thì hoàn toàn nguyên vẹn. Cùng vài khúc tre và gỗ đơn sơ, anh đã dựng nên căn nhà cây mơ ước cao nhất thế gian. Không những vậy, anh còn làm thêm cả ban công, bàn ăn và cả một khu vườn nho nhỏ. Người sinh ra đã có thiên phú đặc biệt, chỉ cần lên ý tưởng trong đầu là bắt tay vào làm ngay. Vì áp lực cạnh tranh trong cộng đồng quá lớn, nên anh luôn chọn làm nhà cây để tạo sự khác biệt. Mà đã làm nhà cây thì việc đầu tiên vẫn là phải dựng được một chiếc thang chắc chắn. Tre là vật liệu chính thì quả thật không gì phù hợp hơn. Sau khi tất cả vật liệu đã được xử lý xong, anh bắt đầu tiến hành lắp đặt cầu thang. Nhìn vào độ dài của chiếc thang có thể đoán được, căn nhà cây lần này anh dự định dựng không hề nhỏ, có thể cao đến vài tầng lầu. Cũng vì có sẵn các biện pháp an toàn chuyên nghiệp nên anh mới có thể thi công ở độ cao như vậy. Nếu không nói rõ thì dễ khiến người xem lầm tưởng anh lại quay về phong cách của những công trình đầu tiên. Chỉ thấy anh đang hoàn thiện khung chính của nhà cây. Với việc xử lý các công đoạn liên quan đến tre, anh đã quá thành thạo và quen tay. Anh vận chuyển vật liệu lên cao chẳng khác gì đi trên đất bằng. Từng thanh tre được lắp vào một cách ngay ngắn, rồi dùng dây kẽm để buộc cố định thật chắc. Căn nhà cây ở phía xa kia chính là công trình trước đó anh từng xây dựng. Nhưng căn mới lần này, diện tích lại lớn hơn một chút. Vì thế, phần khung bằng gỗ cũng phải lớn hơn. Người ta nói tình yêu Tây Ba thì khó bền, nhưng khung nhà hình tam giác lại vững chắc nhất trong hoang dã. Sau khi hoàn thành phần khung, anh bắt đầu lắp đặt tường bằng các tấm tre. Lúc này, dáng hình cơ bản của căn nhà đã hiện rõ. Tuy nhiên, để làm xong các bức tường, vẫn cần rất nhiều tre. Cách lắp như thế này lại đơn giản hơn nhiều, chỉ cần lắp nguyên tấm tre đã xử lý vào đúng vị trí là được. Vừa tiết kiệm thời gian và công sức, vừa không khiến căn nhà cây trông quá thô sơ.
Phần khung cửa sổ cũng được anh chừa sẵn từ trước. Sau đó, anh bắt đầu thi công phần mái cho nhà cây, vẫn sử dụng tre làm nguyên liệu chính, lắp theo kiểu tầng dưới trước, tầng trên sau. Lần này còn được anh thiết kế thêm phần mái hiên. Bàn tay thò ra thêm này, có lẽ bạn cũng đoán được là của ai rồi đấy. Khi phần mái được lắp đặt xong thì căn nhà cây của anh đã hoàn thiện cơ bản. Tuy nhiên lần này anh lại muốn thêm chút điểm nhấn mới lạ. Vì vậy anh bắt đầu lên thêm thiết kế mở rộng. Có vẻ như anh định bao quanh căn nhà bằng một vòng lan can, biến nơi này thành một ban công kiêm luôn sân vườn. Phải công nhận rằng tre là loại vật liệu cực kỳ tiện dụng, dù thiết kế kiểu gì cũng dễ dàng uốn nắn theo ý muốn. Giờ nhìn thế này trông có phải rất đẹp rồi không? Nhưng với anh thì dường như vẫn chưa đủ. Chỉ thấy anh tiếp tục mở rộng phần thiết kế ra phía ngoài, đổ đầy đất vào trong, như vậy là có thể trồng hoa ngay tại nhà cây trên cao này rồi. Sau đó, chẻ tre thành những mảnh nhỏ, tách đôi những sợi dây mây ra thành hai phần, rồi bắt đầu đan thành tấm lưới, làm thành cánh cửa cho căn nhà cây. Sau khi hoàn thiện xong tấm cửa đan, anh liền mang đi lắp đặt và cố định chắc chắn. Tiếp theo là phần thiết kế khung cửa sổ. Chỉ thấy anh cắt tre tạo thành rãnh, sau đó dùng các tấm tre để lắp vào, chỉ cần dùng dây thép buộc lại là xong. Những khung cửa sổ khác cũng được làm tương tự. Lúc này, anh bê đến rất nhiều cây hoa tươi, dự định sẽ trồng ở khu sân vườn của nhà cây. Không thể không nói, anh đúng là một người đàn ông có óc lãng mạn. Anh lại sắp xếp thêm một bộ bàn ghế nhỏ, tất nhiên cách làm thì vẫn theo kiểu truyền thống của dân làng. Chỗ này tôi xin phép lược bớt, kẻo lại bị nói là nội dung lặp lại. Nhưng sau khi hoàn thiện toàn bộ các công đoạn, anh liền ngồi xuống, một mình tận hưởng cảnh đẹp núi rừng. Buổi tối anh còn chuẩn bị một bữa gà nướng. Cuộc sống thế này đúng là tận hưởng quá mức rồi. Đây chắc chắn là người đàn ông truyền cảm hứng nhất trên mạng. Cùng gia đình đến sinh sống giữa rừng sâu núi thẳm. Chỉ với một chân mà anh vẫn thu gom đủ nguyên liệu và dựng được cả nhà treo ngay trên thân cây bắc qua con suối. Lúc rảnh rỗi thì nhảy xuống suối bơi lội giải khuây. Còn khi đói bụng, lại có thể tự nướng một con cá giữa hoang dã mà ăn. Vẫn là anh chàng chân tật của chúng ta, bất ngờ nổi tiếng khắp mạng xã hội. Tất cả bắt nguồn từ một vụ tai nạn khi anh mới 13 tuổi. Và từ đó, anh mất đi khả năng vận động một chân. Nhưng anh chưa bao giờ để cuộc đời quật ngã mình. Anh vẫn kiên cường sống đầy nghị lực suốt hơn 20 năm, cùng người vợ hiền và đứa con nhỏ thân yêu. Để có thể tăng thêm thu nhập cho gia đình, lần này anh lại chọn thêm một địa điểm mới để xây dựng. Dự định dựng nhà ngay trên thân cây bắc qua dòng sông. Thế là anh lại lập tức bắt đầu thu thập các loại vật liệu cần để dựng nhà. Xem đoạn video này trong lúc dựng phim cũng khiến tôi thót tim vì lo cho anh ấy. Dù sao thì việc chỉ có một chân bất tiện đến mức nào, ai cũng biết. Sau đó, anh dùng dây leo buộc cố định lên thân cây, dự định dựng nên một căn nhà treo thật kiên cố. Nhưng trước tiên, phải xử lý đám gỗ lớn này đã. Dùng đinh đóng khung cho phần kết cấu, sau đó buộc cố định lại bằng dây thép chắc chắn. Khi khung sườn đã hoàn tất, anh bắt đầu dùng dây leo để nối các mối kết cấu. Từng góc cạnh đều phải được buộc chặt cẩn thận. Mà nói đi cũng phải nói lại, những thao tác chuyên nghiệp và nguy hiểm như thế này, mọi người tuyệt đối đừng nên bắt chước theo, bởi vì anh có thể lực và kỹ năng đặc biệt mới làm được. Tiếp đến là hoàn thiện phần khung, lần lượt lắp đặt hết toàn bộ các thân gỗ. Chỗ nào thừa ra thì chỉ cần cắt bỏ đi, sau đó còn thử độ chịu lực của nó luôn. May mà nguyên liệu nơi hoang dã rất phong phú, nên anh mới có thể tự do sáng tạo khi dựng chỗ trú này. Phần khung nhà hình tam giác thì vẫn là kiểu hữu dụng nhất. Sau khi phần khung hoàn thiện, anh ôm đến một bó nứa, dự định lát chúng lên sàn nhà treo. Chỉ cần sắp xếp gọn gàng rồi cố định lại bằng dây thép. Vậy là mặt sàn gọn gàng, chắc chắn đã ra hình ra dáng. Nhưng hai bên tường vẫn cần được lắp thêm, cũng áp dụng cùng một cách để gắn kết. Phần tường còn lại thì dùng nửa thân nứa để dựng lên. Cách này vừa gọn đẹp, lại giúp tiết kiệm nguyên liệu tối đa. Không thể không nói, họ nhà tre đúng là vật liệu thần kỳ, xứng đáng là thứ tốt nhất để dựng nhà nơi hoang dã. Khi cánh cửa nhà treo đã làm xong, anh lại tiếp tục đi lấy cỏ tranh về lợp mái. Phải nói, từng bước của anh đều chắc chắn và đầy quyết tâm. Anh cẩn thận sắp xếp từng bó cỏ tranh lên mái, đặt một cách ngay ngắn, sau đó dùng một khúc nứa đè chặt để cố định chúng lại. Cỏ tranh không chỉ giúp ngăn muỗi và côn trùng, mà còn có thể làm dịu nước mưa chảy xuống. Dù căn nhà treo bên sông này trông có hơi đơn sơ, nhưng với anh mà nói, đó vẫn là một nơi trú ẩn ấm áp, tránh gió tránh mưa. Sau đó, anh còn tự tay làm thêm một chiếc xích đu đơn giản. Tới lúc này, nơi trú ẩn đã dựng xong. Nghĩ đến việc cả ngày bận rộn nên hơi đói bụng, anh liền dùng tay phải đẽo một chiếc xiên bắt cá, rồi từ trên xích đu nhảy phát xuống dòng sông. Phải nói rằng, vóc dáng của anh vẫn cực kỳ chuẩn. Khi anh bắt được một con cá rô phi to tướng, trông anh phấn khích cực kỳ. Ngồi trong ngôi nhà treo bên dòng sông mà nấu ăn, bữa ăn tuy đơn giản nhưng vô cùng thịnh soạn. Với căn nhà được treo cao tránh xa mặt đất, anh có thể yên tâm sinh sống tại đây. Đây chắc chắn là người đàn ông truyền cảm hứng nhất trên mạng. Chỉ với một chân, anh đã tự tay dựng nên cả một ngôi nhà nơi hoang dã. Lần này thậm chí còn dựng được nơi trú ẩn cao nhất trên mạng. Không gian bên trong đủ để chứa cả một gia đình nhỏ, thậm chí còn đưa mô hình nhà cây lên một tầm cao mới. Từ đó tạo nên căn nhà cây 2 tầng siêu sang chảnh giữa thiên nhiên. Cái cây cao lớn vững chãi trước mắt bạn chính là nơi mà anh chọn làm chỗ xây nhà. Đây là vị trí được anh chọn để dựng căn nhà cây. Anh đứng trên một chân để xử lý đám cành trên cao. Khi phần ngọn cây được xử lý xong xuôi, anh bắt đầu vận chuyển vật liệu lên bằng một chân.
Vì chỗ dựng nằm trên tít ngọn cây nên anh buộc phải làm thêm một chiếc thang cao hơn, giúp anh dễ dàng hơn trong việc đưa đồ lên cao. Sau khi hoàn thiện xong vật liệu cần thiết, anh vất vả dựng nó lên, nhìn thôi cũng thấy mệt. Sau đó, anh dọn dẹp lại các nhánh cây dư thừa phía trên. Trước khi bắt đầu dựng nhà cây, cần phải tạo nền và khung đỡ cho sàn nhà trước. Vì lần này anh muốn dựng một căn nhà 2 tầng cực kỳ sang chảnh, nên cần thêm nhiều thân gỗ lớn để gia cố thêm độ vững chắc. Chỉ cần dùng đinh cố định chắc chắn các điểm nối là được. Khung sàn nền lúc này đã hoàn toàn vững chắc. Sau khi hoàn thiện phần nền móng của nhà cây, anh bắt đầu thi công lắp dựng phần khung tường. Vì đây là nhà cây 2 tầng, nên anh buộc phải dùng những thân gỗ dài để dựng. Chỉ cần 4 cột là đủ để hoàn thiện khung. Sau đó, anh chuyển những ống tre đã chuẩn bị lên ngọn cây, bắt đầu lắp đặt sàn gác của căn nhà. Tre là vật liệu chính trong quá trình xây dựng, phải nói là vô cùng lý tưởng. Khi lắp sàn xong xuôi, liền tiếp tục thi công khung nhà phía trên, vẫn sử dụng đinh để cố định các mối nối. Khung 2 tầng nhanh chóng được dựng lên chắc chắn. Khi đã hoàn thiện khung cơ bản, anh bắt đầu xử lý tre vót mỏng, chuyển lên tầng trên để lắp đặt. Đừng nhìn anh chỉ có một chân mà coi thường, anh cũng rất giỏi sử dụng kỹ thuật thủ công cổ truyền. Các nan tre được lắp vào đúng khớp, từng lớp đan xen khít nhau chắc chắn. Chỉ cần dùng thêm dây kẽm để cố định phần chi tiết nhỏ. Phải công nhận đứng trên cao đúng là có tầm nhìn thoáng đáng. Tiếp đến là thi công phần khung cho tầng 2, vẫn áp dụng đúng quy trình và kỹ thuật như tầng dưới. Trong giới dựng nhà ngoài trời có câu nói vui rằng tình yêu 3 người thường không bền, nhưng khung mái tam giác mới là thứ chắc chắn nhất. Sau đó là bước hoàn thiện phần cấu trúc của tầng 2. Khi các mặt tường đã lắp đặt xong gần hết, anh bắt đầu dựng phần mái còn lại của nhà cây. Các lớp mái được xếp chồng lên nhau theo thứ tự, phần mái hiên hai bên cũng được thêm vào đồng bộ. Lúc này, hình dáng tổng thể của căn nhà cây đã hiện ra rõ ràng. Nhưng để làm nổi bật sự tinh tế và tính thẩm mỹ, anh còn lắp thêm cả lan can quanh nhà. Giống như lần trước, anh lại chuẩn bị đất để trồng hoa, giúp cho căn nhà cây của mình vươn lên một đẳng cấp hoàn toàn mới. Cánh cửa chính được thiết kế tinh xảo cũng đã lắp vào, các ô cửa sổ để ngắm phong cảnh núi rừng cũng được hoàn thiện. Vì đây là căn nhà cây 2 tầng cao cấp, nên anh còn tự tay làm thêm một chiếc cầu thang nhỏ. Anh trèo lên mái chỉ với một chân mà vẫn vô cùng vững vàng. Có chiếc thang này, việc lên xuống trở nên cực kỳ dễ dàng. Phần nội thất bên trong cũng được hoàn thiện theo phong cách cao cấp. Tất cả đều được làm từ tre thơm mát, mang hương thơm dịu nhẹ lan tỏa khắp không gian. Cuối cùng chỉ còn công đoạn trồng thêm hoa để tô điểm cho khung cảnh. Nhờ có những chi tiết trang trí ấy làm nền, căn nhà cây trông càng thêm ấm cúng và bắt mắt. Điều đó cũng có nghĩa là căn nhà cây 2 tầng của anh chàng một chân đã được hoàn thiện. Nếu được sống trong một căn nhà cây 2 tầng cao nhất mạng xã hội, được xây dựng như thế này, liệu bạn có muốn đến trải nghiệm một đêm không? Khi màn đêm buông xuống cũng là lúc thưởng thức bữa tối. Anh đơn giản chuẩn bị cho mình một miếng thịt ba chỉ nướng thơm phức. Phải nói rằng, bữa ăn này thật gần gũi và mộc mạc. Từng miếng thịt ba chỉ nướng béo mà không ngấy, ăn thật đã miệng. Chỉ để tránh xa phố thị và cuộc sống đầy mạng lưới internet, anh đã dành ra 15 ngày để dựng lên căn nhà cây tuyệt đẹp. Chiều cao của nó cũng thuộc hàng top trên toàn bộ nền tảng. Lần này anh còn dựng được ngôi nhà với 2 phòng ngủ và 1 phòng khách, thậm chí còn xây kèm cả chuồng chim bên cạnh. Vẫn là khu rừng quen thuộc, xung quanh không biết đã mọc lên bao nhiêu ngôi nhà cây do anh chàng một chân này dựng lên. Vì một tai nạn khi còn nhỏ, anh đã trở thành người khuyết tật cho đến tận bây giờ. Nhưng chính anh, với ý chí phi thường, đã khiến cộng đồng xây dựng ngoài trời phải khâm phục. Nhờ vào việc tự tay dựng nên những căn nhà cây phức tạp, những nơi trú ẩn kiên cố và đặc biệt, anh đã nổi tiếng. Lần này anh còn tiếp tục nâng tầm công trình của mình lên một đỉnh cao mới. Dù gặp hoàn cảnh nào, anh vẫn cố gắng làm ra một chiếc cầu thang, bởi chỉ khi đảm bảo an toàn, mọi thứ mới có thể tiếp tục. Sau đó, anh đặt chiếc cầu thang tựa vào thân cây. Tiếp theo, anh dùng đôi tay rắn chắc của mình từng bước một chuyển vật liệu lên cao. Trước tiên là cố định chắc chắn các thân gỗ vào thân cây, hình thành nên bộ khung nền vững chãi cho ngôi nhà cây. Và tất nhiên, không thể thiếu nguyên liệu chính là những chiếc đinh. Thế là bộ khung cơ bản đã được hoàn chỉnh. Trên phần đỉnh, anh còn tự mình kiểm tra khả năng chịu lực của khung nhà. Ngay sau đó, anh lập tức bắt tay vào xử lý tre. Dù là phần vật liệu nào cho mỗi giai đoạn, anh đều không thể thiếu sự hỗ trợ từ những cây tre ấy. Tre có thể nói là một loại vật liệu cực kỳ thích hợp để xây dựng. Sau khi xử lý xong, anh rất vất vả vận chuyển, mỗi bước đi đều là một thử thách đau đớn với phần chân khuyết tật của anh. Sau khi vận chuyển vật liệu gần xong, anh sắp xếp các thân tre theo hàng ngang đều đặn, tạo thành mặt sàn cho căn nhà cây. Khi sàn đã được lắp xong, anh bắt đầu dựng khung nhà cây bên trên. Mỗi khúc gỗ đều phải được cố định thật chắc bằng đinh. Chỉ nhìn vào số lượng gỗ sử dụng lần này cũng đủ biết, căn nhà cây lần này chắc chắn sẽ rất tinh xảo và rộng rãi, ít nhất cũng phải có 2 phòng ngủ và 1 phòng khách. Kế tiếp là dựng phần mái cho căn nhà, và mái tam giác vẫn luôn là lựa chọn đáng tin cậy. Tuy nhiên vẫn cần dùng thêm dây thép để cố định chặt hơn. Ngay sau đó, anh bắt tay vào lắp tường. Tường nhà lần này cũng dùng tre mỏng làm vật liệu chính. Hình dáng cơ bản của khung nhà đã hiện rõ, chỉ cần lắp những tấm tre đã xử lý vào khung tường là xong. Cách xây dựng như vậy có ưu điểm là vừa tiết kiệm được vật liệu, lại rút ngắn được thời gian thi công. Tuy tường làm theo cách này sẽ có kẽ hở nhỏ, dù mọi người có nói gì đi nữa cũng mặc kệ. Lúc này, anh bắt đầu lắp đặt phần mái của nhà cây. Mái được lắp theo cách lớp dưới trước, lớp trên sau. Vì lần này diện tích căn nhà khá lớn,
nên công đoạn xây dựng sẽ phức tạp hơn những lần trước. May là mọi thứ vẫn tiến triển rất suôn sẻ. Sau đó, anh nhanh chóng lắp cả cửa sổ vào vị trí. Chiếc cửa chính tinh xảo cũng không thể thiếu. Lúc rảnh rỗi, anh ngồi ngắm cảnh núi non từ khung cửa sổ. Sau đó, tiếp tục lắp đặt lan can cho ngôi nhà cây. Bệ trồng hoa cỏ cũng là một phần không thể thiếu. Từ sáng sớm đến tận chiều muộn anh vẫn luôn bận rộn. Sáng hôm sau, anh lại tiếp tục thiết kế một chi tiết mới. Không biết có ai trong số các bạn đoán được thứ này dùng để làm gì không? Anh dùng dây thép để cố định các bộ phận lại, rồi ghép từng mảnh vào với nhau thành một thể hoàn chỉnh. Sau khi hoàn thiện, anh vác cả hai lên tận đỉnh nhà cây. Ngay sau đó, anh bắt tay vào việc lắp đặt và dựng nên công trình đó. Nếu đoán không nhầm thì chắc đây là chiếc chuồng chim tự thiết kế. Vừa muốn sống cùng gia đình trong căn nhà cây, vừa có thể nuôi thêm đàn chim làm bạn. Tiếp theo, anh lại vác bộ bàn ghế tự làm của mình lên nhà cây. Khi rảnh rỗi thư thả, có thể cùng người thân ngồi quây quần trò chuyện. Sau đó, anh tiếp tục mang hoa tươi lên trên, đổ đất vào bệ trồng hoa được chuẩn bị sẵn. Khi toàn bộ hoa đã được trồng xong, anh mang theo những chú chim bồ câu thu được, dự định sẽ thả chúng vào trong chiếc chuồng chim anh đã thiết kế. Đàn bồ câu cũng rất hợp tác, ngoan ngoãn ở yên trong đó. Phải nói rằng căn nhà cây tuyệt đẹp do Độc Cước dựng nên cũng chính là tổ ấm ấm cúng và đầy yêu thương của họ. Lúc này mặt trời cũng dần khuất sau núi, ánh hoàng hôn rực đỏ soi xuống bếp lửa. Điều đó cũng có nghĩa là đến giờ nấu ăn rồi. Vẫn là món thịt ba chỉ béo mà không ngấy như thường lệ. Một mình thưởng thức từng miếng thịt nướng thơm ngon nơi hoang dã. Khi đã ăn uống no nê, anh thoải mái chìm vào giấc ngủ trong căn nhà cây của mình.